Trình Miêu Miêu vừa tỉnh dậy sau một giấc ngủ, xuyên thành nữ phụ thê thảm trong chuyện niên đại. Cha mẹ không thương, ông bà ghét bỏ, vừa mở miệng là mắng cô là sao chổi. Còn định bán cô cho lão góa phụ ở làng bên. Là người ở thế kỷ 21, cô sao có thể chịu nhục thế này? Cái đồ ăn hại, làm gì cũng hỏng, đúng là thứ vô dụng. Chẳng làm được tích sự gì. Giữ mày lại thì có ích gì? Tao xử lý mày bây giờ, con danh này. Đồ vô dụng, làm không xong việc thì đừng có ăn. Nhà họ Trình không có lương thực thừa để nuôi kẻ rảnh rỗi. Tiếng mắng chửi của người phụ nữ khiến Trình Miêu Miêu cảm thấy đau óc lùng bùng. Chết tiệt, đau quá. Sao ngủ một giấc mà đã đổi chỗ thế này? Bà da mặt đầy thịt băm trước mắt này là ai vậy? Vừa xấu xí vừa mặc rách rưới, lại còn cực kỳ hung dữ. Đột nhiên, một luồng ký ức xa lạ không thuộc về cô tràn về. Cô xuyên sách rồi, lại còn xuyên thành nữ phụ thê thảm đen đủi trong sách. Nguyên chủ cũng tên là Trình Miêu Miêu, cùng tuổi với chị họ của nguyên chủ, cũng chính là nữ chính trong chuyện. Nhưng số phận lại khác biệt một trời một vực. Nữ chính được miêu tả trong sách chẳng khác nào con gái cưng của ông trời, đúng kiểu phúc phận cầm lý. Còn nguyên chủ thì cha mẹ không thương, ông bà ghét bỏ, hãy mở miệng là mắng cô là sao chổi. Đúng là con bé đáng thương, bao cát cho người ta chút giận. Cái đồ tiện nhân, đừng có giả vờ đăng xuất trước mặt lão nương. Tôn Mạch Tuế định vèo thêm cái nữa. Cô không phải là con bé hiền lành như nguyên chủ. Trình Miêu Miêu nhảy lùi lại 2 bước. Mày dám tránh à? Định làm loạn hả? Trình lão nhị, cút ra đây. Xử lý cái thứ sao chổi không biết nghe lời này đi. Người cha hờ của Trình Miêu Miêu chẳng cần hỏi trắng đen rõ ràng, lao đến đá một cú vào bụng Trình Miêu Miêu, đá cho Trình Miêu Miêu xây sẩm mặt mày. Trong miệng thấy vị xì dâu. Nhà họ Trình thường xuyên bạo hành nguyên chủ. Hàng xóm láng giềng xung quanh đều biết rõ. Trước kia thấy trướng mắt cũng từng ngăn cản. Nhưng Tôn Mạch Tuế nổi tiếng là mụ đàn bà đánh đá. Ai đứng ra can thiệp là bà ta trừ người đó. Nhà họ Trình đông con cháu lại còn vô lý. Sau này chẳng còn ai muốn quản nữa. Đúng là tạo nghiệp mà. Đứa trẻ thì có lỗi gì chứ, ngày nào cũng bị đánh đập như vậy. Nhà họ Trình đúng là không biết sợ, bị báo ứng nhỉ. Cứ chờ xem có ngày họ đánh con bé đăng xuất không, để xem lúc đó nhà họ hầu tòa thế nào. Bà già họ Tôn chẳng phải nói đây là việc nhà sao? Đánh người đăng xuất thì không còn là việc nhà nữa rồi. Ôi, con bé này số khổ thật. Nhà họ Trình sống thất đức mà chẳng ai trị được. Cùng là con gái, sao con của Trình lão tam lại được coi như bảo bối trong nhà? Còn Miêu Miêu nhà Trình lão nhị lại là sao chổi? Cút cút cút, liên quan gì đến chúng mày? Đúng là rảnh rỗi sinh nông nổi. Nếu thấy trướng mắt thì rước cái thứ sao chổi này về nhà chúng mày đi, để nó ám quẻ cả nhà chúng mày luôn. Biết cái quái gì, chân chân nhà tao có mệnh phú quý. Còn cái thứ tai tinh này là mệnh khác người thân. Nếu không phải bị nó ám thì nhà họ Trình đã sớm sung sướng rồi. Đi đi đi. Nhà họ Trình công khai làm chuyện phong kiến mê tín kia, chứ còn gì nữa. Bảo đứa trẻ khắp cả nhà, mà nhà họ đã có ai hiệu đâu. Không biết thầy bói nào mà thất đức thế, làm khổ một đứa trẻ ngoan hiền thế này. Chúng mày biết cái quái gì? Cái thứ sao chổi này chưa ám được người nhà tao, là vì chân chân nhà tao mệnh tốt. Có phúc tinh như chân chân ở đây, nó làm sao mà ám được. Đời này nó chỉ có cái mệnh làm trâu làm ngựa thôi. Phải làm lụng vất vả để chuộc lại tội lỗi. Mẹ kiếp, nếu lão ta đà nó đăng xuất luôn thì tốt rồi. Trình lão nhị bị tiện đi để báo thù cho nguyên chủ. Cô ấy xuyên không về, vẹn cả đôi đường. Bà già, nếu tôi mà là sao chổi thì sao có thể để các người hành hạ tôi mỗi ngày như vậy được. Bà sớm muộn cũng bị của báo thôi. Cái nhà họ Trình này sắp tàn đời rồi. Con sói con này cuối cùng cũng chịu nhe nanh rồi đấy. Hóa ra trước giờ đều là giả vờ cả. Trình lão nhị, xử lý ngay cái đồ sao chổi này cho tao. Nó đúng là tai họa, không thể giữ lại được. Đúng là hạng vô ơn bạc nghĩa. Đánh cho nó bay màu luôn cho tao. Trình lão nhị quả là một đứa con hiếu thảo, nhưng mà là kiểu mẹ bảo gì nghe nấy. Thế nên mẹ hắn vừa ra lệnh, hắn đã định ra tay tiếp. Anh hùng không chịu thiệt trước mắt. Dù tôi cũng muốn thử đăng xuất một lần, biết đâu lại có thể xuyên về chỗ cũ. Nhưng lỡ như thì sao? Lỡ như không về được thì coi như là đi tong cái mạng này luôn.
Vừa mới xuyên qua, nội Trình Miêu Miêu đã muốn bố ruột tiễn cô đi rồi. Đừng để nó chạy thoát. Lão nhị, con bắt nó lại đây cho mẹ. Trong mắt đám người mù chữ lẫn mù luật nhà họ Trình, mạng sống của Trình Miêu Miêu con chẳng đáng giá bằng một con gà trong nhà. Cô chạy không nổi nữa rồi. Bụng đau đến thấu xương. Không được, phải tìm nơi nào có người làm chủ được. May mà trụ sở đại đội đang ngay trước mắt. Không kịp gõ cửa, cô loạng choạng lao thẳng vào cửa. Rồi sau đó mắt tối sầm lại và ngất lịm đi. Đây chẳng phải đứa trẻ tội nghiệp nhà họ Trình sao? Chắc là lại bị đánh rồi. Mau đưa đi bệnh viện nhanh lên. Sắp có án mạng rồi, đã giáo huấn nhà họ Trình bao nhiêu lần rồi. Thế mà vẫn chứng nào tận ấy. Xã hội mới rồi mà còn kẻ coi thường pháp luật thế này sao? Cứu người trước đã, chuyện khác để về rồi tính sau. Tại bệnh viện trấn, Trình Miêu Miêu sau khi cấp cứu cuối cùng cũng tỉnh, khiến mọi người đưa cô đến đều thở phào nhẹ nhõm. Tỉnh rồi à, cháu thấy trong người thế nào? Cũng may là đưa đến kịp lúc. Nếu không thì cái mạng nhỏ này bay màu rồi. Thưa bí thư, đại đội trưởng, cảm ơn mọi người đã cứu mạng cháu. Đứa nhỏ này, cháu cứ yên tâm tịnh dưỡng. Đại đội nhất định sẽ làm chủ cho cháu. Nhà họ Trình càng lúc càng quá quát rồi. Không chỉ mê tín dị đoan, mà còn dám ngược đãi trẻ con thế này. Lần này tuyệt đối không thể bỏ qua như vậy được. Đây là tính mạng con người. Họ coi mạng người là cái gì vậy? Nhất định phải xử lý nghiêm khắc. Trình Miêu Miêu vừa mới định nhắm mắt lại để nghỉ ngơi một chút, thì cửa phòng bệnh đột nhiên bị đẩy ra. Trình Miêu Miêu nhìn về phía cửa. Là người nhà họ Trình đến rồi. Thật ra người nhà họ Trình chẳng ai muốn đến cả, nhưng cán bộ thôn đã hầm hầm giận dữ đến nhà họ Trình, nói rằng họ suýt chút nữa đã làm đứa trẻ đăng xuất, rằng họ đã gặp rắc rối lớn rồi. Nếu không đến thăm đứa trẻ thì chuẩn bị báo công an đi. Lần này nhà họ Trình xem như không trốn tránh được nữa rồi. Nhưng mà đến thăm thì được. Còn nếu bảo chi tiền viện phí thì miễn bàn. Đâu phải họ bắt nó vào viện đâu. Tôi nghĩ mình nên gọi điện cho ông nội ngay bây giờ. Ôi sao tín hiệu kém thế này? Đổi máy mới đi. Đã đổi điện thoại mới. Thế còn cái cũ thì sao? Đem qua ai hui su rồi. Đổi máy mới chẳng tốn bao nhiêu tiền đâu. Cái iPhone 15 Pro Max của tôi định giá trực tiếp, thu mua được hơn 5.000 tệ đấy. Có đáng tin không? Chắc chắn rồi. Công ty đã niêm yết mà. Có hơn 52.000 cửa hàng trên toàn quốc. Hơn nữa chỗ đó thu mua cả túi xách, đồng hồ, điện thoại, cái gì cũng thu. Rất toàn diện luôn. Điện thoại cũ đừng có vứt lung tung. Tôi đề xuất ai hui su. Trình Miêu Miêu nhìn mấy cái thứ gây chướng mắt này mà thấy đau lòng, nên đành nhắm mắt lại cho xong. Tôn Mạch Tuệ thấy Trình Miêu Miêu nhắm mắt lại, không thèm đến xỉa đến mình. Bà ta định lao lên vả cho Trình Miêu Miêu 2 cái bạt tai, nhưng ống tay áo đã bị Trình Chân Chân giữ lại. Miêu Miêu, chị đến thăm em nè. Em xem có chuyện gì to tát đâu mà phải làm loạn đến mức nằm viện. Em không biết trong nhà vì em mà loạn hết cả lên rồi sao? Các cán bộ đại đội đến nhà chúng ta mắng nhiếc thậm tệ, xỉa xói phê bình cả ông bà nội mình đấy. Ông bà tuổi đã cao rồi, làm sao mà chịu đựng nổi. Với lại người lớn có mắng em hay đánh em vài cái thì cũng là vì muốn tốt cho em thôi. Em đừng có quậy nữa. Chờ một lát nữa chúng ta sẽ xuất viện về nhà. Em đã nói với bà nội rồi, lát nữa về sẽ để em nghỉ ngơi vài ngày. Mỗi ngày sẽ nấu cho em một quả trứng để tầm bổ. Trình Miêu Miêu cảm thấy lòng ngực phập phồng vì tức giận. Cô muốn xông lên xử lý cái thứ bạch liên hoa tâm địa đen tối này, nhưng hiện tại cô có lòng mà chẳng có sức. Đến cả nói chuyện cũng không được rành mạch, toàn thân rã rời, mềm nhũn không chút sức lực. Cô lại nhắm mắt vào. Bà đây không chửi được cũng chẳng đánh được. Vậy thì bà đây sẽ dùng chiêu kháng cự ngầm vậy. Trình Chân Chân không ngờ tới Trình Miêu Miêu lại chẳng thèm nể mặt mình như thế. Nheo mắt lại. Miêu Miêu đừng quậy nữa. Chị biết em vẫn còn đang giận bác hai. Dù sao ông ấy cũng là bố em. Làm gì có cha mẹ nào mà chưa từng đánh mắng con cái. Em không đến mức phải so đo với bác hai chứ. Bác hai cũng vì em làm bà nội tức giận nên mới dạy dỗ em một chút thôi. Chẳng lẽ em còn muốn bác hai phải xin lỗi mình sao? Nghe chị đi, hãy xin lỗi bà nội một câu. Chuyện hôm nay coi như xong xuôi. Trời ạ, đúng là khéo mồm khéo miệng thật đấy. Chẳng trách người ta lại là con cưng của cả nhà. Nếu không biết rõ bản chất của thì đúng là dễ bị cái vẻ ngoài tốt đẹp này lừa thật. Nghe xem, bề ngoài thì là khuyên nhủ, thực chất là đang biến tướng để mách lèo. Nếu không đoán sai, tiếp theo chắc chắn sẽ có kẻ nhảy ra vệ bất bình cho xem. Thôi đủ rồi đấy. Còn muốn tất cả chúng ta phải quỳ xuống xin lỗi mày hay sao? Để bà nội mày phải xin lỗi, mày có gánh nổi cái phúc đó không? Không sợ tổn thọ à? Chân Chân tốt bụng như thế. Xem cái thái độ của mày kia.
Cái đồ mất dạy. Tao đã tạo nghiệp gì mà sinh ra cái loại súc sinh như mày chứ? Bố ơi đừng đập nữa, đừng đập nữa. Trong đống bát này có cả cái của nhà mình đấy. Lát nữa con còn phải mang về. Bố đập hết rồi thì con lấy cái gì mang về đây? Mọi người xem, mọi người làm bố tôi giận đến mức nào rồi. Tôi nói cho các người biết, những việc các người đã làm với tôi, bố mẹ tôi ở trên cao đều đang nhìn thấy cả đấy. Nếu các người còn dám giở trò xấu cướp đồ của tôi, thì cha mẹ tôi sẽ tiễn các người đi luôn đấy. Tôi chẳng thèm cản đâu, bớt được người nào hay người nấy. Dù sao cả nhà các người cũng chẳng có ai tốt lành. Lão, nhị à. Con về rồi à? Dù Lâm lão đầu tâm cơ sâu hiểm cũng bị dọa cho khiếp vía. Nói chuyện cũng lắp ba lắp bắp, không làm việc khuất tất, không sợ mà gõ cửa. Lão làm việc thất đức thì sao mà không sợ cho được. Cha tôi hỏi các người có trả đồ hay không? Tiền có trả hay không? Trả hết. Lúc này Lâm lão thái cũng không dám cãi bướng nữa. Người già rồi là sợ đắng xuất nhất. Nhớ đâu lão nhị không hài lòng mà bế bà ta đi luôn thì tính sao? Cha tôi bảo các người phải thề. Được, tôi thề. Sau này không bao giờ dám đến kiểm trác nữa. Chúng tôi mà còn đến nữa thì không nói tiếp được nữa. Ông ta không dám thề. Sợ linh nghiệm, dù sao giữa ban ngày ban mặt thế này mà còn gặp ma, thì còn chuyện gì là không thể xảy ra chứ? Tôi thề, tôi xin thề. Cha tôi bảo rồi, ông ấy nói một câu ông nói lại một câu. Tôi nói cho ông nghe. Tôi Lâm Thiết Trụ xin lập lời thề. Sau này nếu còn dám quấy rối, hãm hại, tính kế Lâm Đại Á. Thì cả nhà sẽ bị bay màu không yên ổn, hồn bay phách tán, đời đời kiếp kiếp không được siêu sinh. Em đến nói đi chứ. Cha tôi đang nhìn ông đấy. Thôi đến thì cả nhà sẽ bị bay màu không yên ổn, hồn bay phách tán, đời đời kiếp kiếp không được siêu sinh. Được rồi, dù sao cha mẹ tôi cũng đang đứng bên cạnh nhìn đây. Chắc các người cũng không dám lừa dối tôi đâu. Ái cha tôi nói rồi. Ông ấy cũng có chút luyến tiếc ngôi nhà cũ này. Dù sao đây cũng là nơi ông ấy lớn lên, vẫn còn chút tình cảm. Tối nay ông ấy và mẹ tôi sẽ ở lại đây. Nhà của tôi chẳng phải bị ông ta chiếm rồi sao? Ông ấy nói ông ấy không muốn ở nhà cũ. Chỗ này rộng, ở phòng nào cũng được. Dù sao họ cũng đâu có cần ngủ giường. Càng đông người càng náo nhiệt. Đêm tối muốn đi dạo ở đâu thì cứ đi ở đó. Ngươi, mày nói với bố mày đi. Nhà của các người để chúng ta giúp sửa cho. Đừng có ở lại chỗ tao nữa. Lâm lão thái đã sợ đến mức muốn đăng xuất rồi. Vừa nghe vợ chồng lão nhị muốn ở lại đây, làm sao mà được chứ? Bố tôi nói không để ông ấy ở đây cũng được, nhưng phải làm cho ông ấy thấy hài lòng. Ông ấy hài lòng nghĩa là gì các người hiểu không? Lấy đi. Đồ đạc trong nhà mày cứ nhìn mà lấy đi. Đồng ý sớm có phải xong rồi không? Việc gì phải chịu khổ thế này? Lâm Thiến cũng chẳng khách sáo. Lương thực, rau củ, trứng gà, dầu muối mắm muối, nói chung cứ thứ gì dùng được là đều lấy đi một nửa. Tạm ổn rồi đấy. Một bàn tay xảy ra trước mặt Lâm lão thái. Làm gì thế? Tiền à? Bố tôi bảo muốn đòi các người 200 tệ. Cái gì? Sao mày không lên trời luôn đi? Lại còn 200. Lâm lão thái bị con số này làm cho phát hỏa, quên cả sợ hãi luôn. Đống đồ nhà mày cũng chẳng đủ bù vào đống đồ mày lấy từ chỗ tao trước kia đâu. Cháu lấy đồ của bà cũng chưa tới 200 tệ đâu nhé. Chỉ có 20 tệ thôi, thích thì lấy không thì thôi. Lão nhị không vừa ý thì cứ bảo nó tiễn lão nương này đi đi. Lâm lão thái đúng kiểu thà mất mạng chứ không để mất tiền. Được thôi, chuyện này tôi quyết. Tôi sẽ giải thích với bố tôi. Đưa tôi 20 tệ đi. Lâm lão thái lôi ra 2 tờ đại đoàn kết đưa cho Lâm Thiến. Lâm Thiến đưa tay giật lấy nhưng không giật nổi. Lâm lão thái tiếc của không nỡ buông tay. Mẹ tôi đang ở ngay cạnh bà rồi kìa. Bà già hét to một tiếng, nhảy dựng lên cao cả thước. Việc gì phải thế, cứ thích tìm khổ vào thân. Ông Lý, bà Lý, ngày mai nhớ đi sửa nhà cho cháu đấy nhé. Đêm nay bố mẹ tôi sẽ ở lại đây. Họ nói rồi, bao giờ sửa xong nhà cho tôi thì họ mới về nhà. Lâm Thiến về đến nhà là vội vàng đem đống đồ vừa lấy từ nhà cũ họ Lâm thu hết vào trong không gian, giả thần giả quỷ, tạm thời lừa được đám người bên nhà nội
Vậy sau này thì sao? Đi làm công chắc chắn không ổn. Tôi không chịu nổi khổ cực ngoài đồng đâu. Nắng hè gắt như vậy. Nguyên chủ vốn dĩ đã đen rồi, phải chăm sóc da cho tốt, để lấy lại nhan sắc. Tiền trợ cấp vẫn còn nhận được 2 năm nữa. Dựa vào khoản này để sống tốt thì người ta cũng không nói gì được. Ồ, có cách rồi. Trong thôn chẳng phải có đám trẻ hay đi hái cỏ lợn sao? Một gùi cỏ lợn được 1 công phân. Làm cái đó là được rồi. Hái cỏ lợn thì có thể lên núi. Trên núi có biết bao nhiêu là đồ tốt. Cứ gom hết vào không gian thôi. Mang ra chợ đen bán, cộng thêm 8 tệ tiền trợ cấp mỗi tháng. Hoàn toàn có thể sống sung túc. Nguyên chủ chỉ mới học hết lớp 4, vẫn phải tiếp tục học lên cấp 2. Bằng tốt nghiệp cấp 3 nhất định phải có. Năm 77 nhất định phải thi cao khảo để đỗ đại học. Rời khỏi thôn Dương Thụ. Sau khi vạch ra kế hoạch sơ bộ, Lâm Thiến bắt đầu nghiên cứu không gian. Nếu nghiên cứu thông suốt, tối nay có thể đến nhà nội rồi. Dù sao thì mọi người đều nói bố mẹ nguyên chủ đang ở đó. Nếu không gây ra chút tiếng động, sợ là bọn họ sẽ không tin. Hù dọa một phen, ngày mai họ mới ngoan ngoãn đến sửa nhà. Điều khiển không gian này phải dựa vào tinh thần lực. Vậy bây giờ thử dùng tinh thần lực xem. Cô ở trong không gian nhìn cái chậu rửa mặt bên ngoài. Dùng tinh thần lực điều khiển để không hút hẳn nó vào. Tiêu tốn khoảng 1/2 tinh thần lực. Cái chậu lơ lửng rồi dao động giữa không trung. Chỉ là làm thế này thì đầu rất đau. Cô lại ra khỏi không gian, đứng cách vài mét để thu đồ vào không gian. Kết quả là trong phạm 60 mét thì thu được, ngoài 10 mét thì không thu được nữa. Lần tới bắt một con vật sống vào không gian, xem thử dùng tinh thần lực trong không gian liệu có thể tiễn nó đi không. Đợi khi lên núi, cứ đưa đất vào trong không gian thôi. Ở trong không gian trồng rau, trồng lương thực, nuôi thêm ít gà nữa, để đạt được tự do ăn rau ăn thịt. Cái nào thừa thì mang ra chợ đen mà bán. Giờ chỉ việc đợi đến tối qua nhà cũ, hù dọa mấy người ở đó một chút, tiện thể cuộn thêm ít đồ, ví dụ như gà chẳng hạn. Lâm Thiến cười nham hiểm. Nhị lại từ thơm thật đấy. Đêm đến, Lâm Thiến đi tới hậu viện nhà họ Lâm. Sợ để lại dấu chân, nên suốt quãng đường đều dùng tinh thần lực để di chuyển. Người nhà họ Lâm nghe thấy tiếng cục tác ở hậu viện, tất cả đều lao ra hậu viện, thì thấy một con gà đang giãy giụa giữa không trung. Đột nhiên con gà biến mất. Tiếp theo là con thứ hai, con thứ ba cũng biến mất theo cách tương tự. Sự kinh hoàng bao trùm lấy ngôi nhà cũ của họ Lâm. Lão nhị, cầu xin con tha cho chúng ta. Cha quỳ xuống lạy con, cha biết sai rồi. Ngày mai cha sẽ đi sửa nhà cho con ngay, đảm bảo sẽ khiến con hài lòng, cho cả nhà một con đường sống đi mà. Cầu xin con đấy. Lâm Thiến thấy hiệu quả khá tốt. Cứ ngoan ngoãn ở lại trong không gian đi, đừng có mà giở quẻ nữa. Sáng sớm ngày hôm nay, tôi thấy cả nhà Lâm Thiết Trụ đi về phía nhà Lâm Nhị Lại Tử rồi. Trên tay còn cầm theo cả dụng cụ nữa. Ba bảo có phải thằng Nhị Lại Tử lại gây ra chuyện gì không, nên người nhà họ Lâm mới kéo đến tính sổ với nó. Tôi cũng thấy rồi, mặt mày ai nấy đều xám xịt. Lầm lỗi mà đi. Hay là mình cũng đi xem náo nhiệt đi. Xem cái gì mà xem. Hôm qua mưa nên không đi làm được. Việc đồng áng còn tồn đống ra đấy. Hôm nay mà không đi, đại đội trưởng sẽ đuổi theo đánh mấy người đấy. Nhà họ Lâm không đi làm. Ba bảo đại đội trưởng có biết không? Ai mà biết được chứ. Chuyện đó chẳng liên quan gì đến chúng ta cả. Đừng có lo chuyện bao đồng nữa. Người nhà họ Lâm ở nhà cô có nhân duyên chẳng ra gì trong thôn. Lâm Lão Thái dẫn theo 2 cô con dâu ở trong thôn, suốt ngày hống hách coi trời bằng vung, chẳng giống con người chút nào. Cả thôn này ai mà không chê cười cơ chứ. Lại thêm cái danh tiếng của Lâm đại nhà nữa, đúng là họa vô đơn chí, càng thêm tồi tệ. Thế nên người qua lại với nhà cũ họ Lâm chẳng có mấy ai. Đi vào trong sân thôi. Mẹ ơi, nhìn ai nấy mặt mày đều tiều tụy, sắc mặt xanh xao như tàu lá chuối, dưới mắt thì thâm quầng một mảng, nhìn chẳng khác gì cương thi trong phim Hong Kong. Không ngờ tối qua bắt mấy con gà mà lại có hiệu quả này. Đám người biếng các người sao giờ mới tới? Mặt trời đã lên đến đỉnh đầu rồi. Muộn chút nữa là có thể ăn cơm tối luôn rồi đấy. Lão nương đứng đây đợi chúng mày suốt 2 tiếng đồng hồ. Cái đồ tiện nhân nhỏ mọn này. 2 người cũng về rồi à? Ái cha, tối qua ở lại nhà cũ chắc là thoải mái lắm nhỉ? À, hi hi.
Cũng tạm ạ, thế thì tốt, thế là được rồi. Chỉ cần các người vui lòng, muốn ở lại bao lâu cũng được. Khi nào muốn về nhà thì về. Phải để hai người được hưởng thụ chứ. Lâm lão thái há hốc mồm ra đó, mới mắng được một nửa câu. Nửa câu sau chẳng dám mắng tiếp nữa. Làm gì đấy, vào hết đi. Sao còn làm mất thời gian thế? Từng đứa cứ phải để nhắc mới chịu làm. Toàn là lũ vô dụng, ngốc nghếch hết cả lượt. Tôi nói cho các người biết nhé, hôm nay sửa tường báo trước. Bố tôi nói rồi, tường này phải cao 2,5 mét, dày 2 thước. Cái gì? Nhà ai lại xây tường dày với cao thế chứ? Cô định xây thành lũy đấy à? Đây là bố tôi nói đấy nhé. Không vừa ý thì đi mà nói với ông ấy. Bắt đầu làm đi, đừng có đứng được ra đấy nữa. Mau mau động tay động chân đi. Lâm lão đầu lên tiếng. Chỉ cần lão nhị hài lòng là được, không về nhà làm loạn. Ông ấy bây giờ đang chịu thương chịu khó. Lâm Thiến sắp xếp công việc xong, bĩu môi liếc xéo mọi người một cái, xong rồi quay người bỏ đi, trong lòng thầm sướng rơn. Hừ, cái đồ sao chổi này. Lâm lão thái nhỏ giọng lầm bầm một mình, sợ nói to quá bị lão nhị nghe thấy. Bà ta quay người lèn vào căn phòng chưa sập của Lâm Thiến. Cái đồ báo đời này giấu đồ đạc ở đâu rồi? Trong phòng chống hua chống hoác, chẳng có cái gì cả. Lâm lão thái hơi đờ người ra. Chịu thôi, mỗi lần bà ta đến nhà Lâm Thiến vơ vét đã thành thói quen rồi. Cứ đến đây là phải chui tọt vào phòng trước. Làm cái gì đấy? Đi làm việc đi. Lâm lão thái đang chột dạ vì làm việc xấu, lại thêm đang tập trung cao độ. Lâm lão đầu bất thình lình bồi thêm một câu, làm bà già này sợ tới mức bắn cả người. Ôi mẹ ơi, cái lão già này, ông định dọa tôi đăng xuất luôn à? Ông xem mấy thứ hôm qua ấy, con danh này nó cất ở đâu rồi nhỉ? Bà ngốc à, nó biết hôm nay mình tới, chả lẽ không biết đường mà giấu đồ đi? Con ngồi đấy đợi bà đến cướp chắc. Trước đây bà thế nào bà không biết à? Tôi bảo này lão già, trước đây đồ của nó tôi lấy không ít đâu. Ông cũng có nói gì đâu chứ. Đồ thì ông ăn rồi, còn tiếng tốt thì ông hưởng hết. Còn tiếng xấu thì để một mình tôi gánh. Ra ngoài làm việc đi. Toàn nói mấy lời nhảm nhí. Bà không sợ lão nhị nghe thấy à? Lâm lão thái bĩu môi, quay người đi ra ngoài luôn. Lâm lão đầu xa sầm mặt già, nhíu mắt lại. Lần này con danh đó có gì đó lạ lắm. Bất kể là gì, sớm muộn cũng nhìn ra thôi. Lâm Thiến cũng không biết sau khi cô đi, những người đó đang nghĩ cái gì. Dù sao thì cô đã thu hết đồ vào không gian rồi, để Lâm lão thái đến cái lông cũng không chạm vào được. Lúc này cô đang đi đến nhà Lý lão đầu, vừa đi vừa dầu dĩ. Sáng ra mà phải rửa mặt tận 2 lần, nước vẫn còn đen thui, chẳng thể nào rửa sạch nổi. Phải đi sắm ít đồ dùng sinh hoạt thôi. Đi con đường của kẻ hãm, để bọn hãm không còn đường mà đi. Bác Lý ơi, hi hi, cháu tìm bác để nhờ làm ít đồ ạ. Rõ ràng tự thấy thái độ mình rất niềm nở, nhưng cô ấy quên mất bộ dạng hiện tại của mình. Trong mắt người khác thì nhếch nhác vô cùng. Làm món gì thì cháu cứ nói. Chỉ cần lão Lý này làm được thì sẽ làm hết cho cháu. Cửa chính nhà cháu hỏng rồi, cần làm 2 cánh cửa, với lại cần thêm một cái bồn tắm lớn nữa. Mấy ngày tới nhà cháu sửa nhà. Đợi nhà sửa xong rồi, bác làm xong cửa sổ với cửa phòng rồi lắp cho cháu nhé. Tạm thời cháu mới nghĩ ra bấy nhiêu, sau này có cần gì thêm cháu lại đến. Bác tính xem tổng cộng hết bao nhiêu tiền à? Chỗ này cũng bộn tiền đấy. Để bác tính cho cháu, không lấy lãi của cháu đồng nào đâu, chỉ thu tiền vật liệu thôi. Đừng mà bác Lý, cháu nói bác nghe này, cứ đúng giá mà tính ạ. Tiền gỗ với tiền công bác lấy người khác bao nhiêu thì cứ lấy cháu bấy nhiêu. Với lại bác ơi, nhà cháu không có lương thực cũng chẳng có trứng gà, chỉ có thể dùng tiền để đổi cho bác thôi. Từ đổi cuối cùng được cô ấy nhấn giọng cực mạnh. Bây giờ không cho phép mua bán riêng đâu. Chuyện này, bác cứ nghe cháu đi. Giờ bác cứ tính xem, để cháu còn chuẩn bị tiền. Lý lão đâu hỏi kỹ Lâm Thiến, đại khái làm bao nhiêu cái cửa sổ, bao nhiêu cái cửa, kích thước thế nào. Cuối cùng đưa ra con số 25 tệ. Kích thước cụ thể thì phải đến tận nơi đo. Dạ được bác. Cháu đưa trước cho bác 10 tệ tiền cọc, 15 tệ còn lại
Đợi bác làm xong cháu sẽ thanh toán nốt một lần. Bác thấy có được không ạ? Lâm Thiến nghĩ mình nên đưa trước ít tiền, vì danh tiếng của mình không được tốt. Lỡ như người ta sợ mình quyệt nợ thì sao? Được, cứ quyết định thế đi. Tầm 7-8 ngày là xong cho cháu thôi. Lâm Thiến lấy 10 tệ đưa cho Lý lão đầu. Số tiền này là hôm qua lấy từ nhà cũ về. Lý lão đầu nhận tiền mà lòng đầy cảm thán. Không biết đứa nào ác mồm ác miệng, đồn đại danh tiếng con bé xấu đến thế. Đứa nhỏ này chẳng phải rất tốt sao? Rời khỏi nhà Lý lão đầu, nhìn quanh thấy không có ai mới về nhà. Suốt dọc đường, cô thu vào không gian rất nhiều đá lớn đá nhỏ. Phải sửa cho tôi thật chắc chắn vào. Nếu mà sập tôi sẽ tìm các người tính sổ. Lúc đó lại bắt các người sửa lại đấy. Lâm Tú Tú, tôi đang nói cô đấy. Đừng có nhìn đông nhìn tây nữa. Định làm việc kiểu lờ đờ à? Còn cả Vương Đại Hoa nữa. Sao nào, bác tưởng bác tên Đại Hoa? Thì bác thật sự là một bông hoa chắc. Mẹ chồng và em chồng bác đều đang làm việc kia. Bác tính là cái thớ gì chứ? Tất cả nhanh tay nhanh chân lên. Đừng có lười biếng, làm xong sớm còn về ăn cơm. Tôi đây không nuôi kẻ rảnh rỗi đâu. Vương Đại Hoa lập tức nổi đó. Bà ta thường ngày theo Lâm lão thái hống hách quen rồi. Trước đây không ít lần bắt nạt Lâm đại nha. Xưa nay chỉ có bà ta đi bắt nạt người khác. Đã bao giờ phải chịu cục tức này đâu. Nhà của chính mày sao mày không làm đi? Bỗng một hòn đá nhỏ đập trúng đầu bà ta. Ái cha, Lâm lão đầu vẫn luôn im lặng quan sát Lâm Thiến. Vừa rồi ông ta nhìn thấy rất rõ ràng. Hòn đá đó rơi từ trên đỉnh đầu con dâu cả. Rơi xuống thôi, chứ không phải do Lâm Thiến ném. Xem ra đúng là do vợ chồng lão nhị rồi. Con dâu cả cũng thật không biết điều. Bây giờ quan trọng nhất là làm cho xong việc cơ mà. Chỉ cần lão nhị hài lòng, không về nhà cũ làm loạn là anh Di Đà Phật rồi. Con nhỏ đó thích nói gì thì kệ nó. Cứ coi như nó đang thả bom cho xong. Này, con dâu cả, mau tránh ra cho tao. Chị về nhà nấu cơm đi. Mau chóng đuổi cái quân gây họa này đi cho khuất mắt. Đừng để vợ chồng lão nhị nổi khùng thêm nữa. Vương Đại Hoa nghe xong mừng rỡ. Mụ ta vốn dĩ chẳng muốn làm việc cho con nhỏ này. Dù sao vợ chồng lão nhị cũng ở đây rồi, giờ về nhà cũng không thấy sợ nữa. Chạy vụt một cái ra ngoài. Mẹ đi cùng Vương Đại Hoa làm gì? Cứ ở nhà với bố con trong đám người này làm việc đi. Ai lười biếng thì mẹ cứ lấy đá ném người đó. Lâm Thiến vừa cười, vừa dùng đá nhỏ ném Vương Đại Hoa, khiến Vương Đại Hoa sợ hãi bỏ dậy chạy thẳng về nhà cũ. Xem nói như cái gì? Đây là chuyện để các người xem à? Đi làm việc đi, lũ lười biếng không có mắt nhìn này. Náo nhiệt nhà mình mà cũng xem được. Một lũ vô tình vô nghĩa, thất đức, đồ tồi tệ. Đã là gà thì cũng phải làm việc của gà. Ở trong không gian ăn vụng thức ăn của Lâm Thiến, đền đáp lại không ít trứng gà, mới may mắn giữ được cái mạng gà. Ái cha, đại đội trưởng, sao bác lại tới đây? Tìm tôi có việc gì vậy? Không, tôi đến xem nhà họ Lâm đang làm gì ở chỗ cháu. Sáng nay lão tam nhà họ đến chỗ tôi xin nghỉ, bảo là cả nhà đều không đi làm công, mà đều đến chỗ cháu làm việc. Tôi thấy không yên tâm nên mới qua xem sao. Con người ở nhà cũ họ Lâm thế nào tôi quá rõ. Học trên trấn xong là tôi vội qua xem ngay một cái. Lâm Thiến khá là cảm động. Thưa bác, cảm ơn bác đã quan tâm cháu. Cũng cảm ơn đại đội đã quan tâm cháu. Đại đội trưởng, hôm kia mưa lớn, nhà của con bé suýt nữa thì sập. Tôi thấy thế này không ổn, nên nhất định phải sửa lại. Nếu nó đổ xuống chôn sống con bé thì biết làm sao. Ôi, lão nhị nhà tôi năm đó chẳng phải cũng bị vùi lấp sao? Lâm lão đầu vẻ mặt đầy bi thương. Ai không hiểu ông ta thì còn tưởng ông ta quan tâm Lâm Thiến thật. Nhà cũ còn nợ cháu 200 tệ đấy. Lão già kia im miệng ngay cho tôi. Bớt rát vàng lên mặt mình đi. Chuyện 200 tệ là thế nào? Chính là trong 4 năm sau khi bố mẹ cháu ra đi, Lâm lão thái dắt theo 2 đứa con dâu ở chỗ cháu hết trộm lại đến cướp. Mấy thứ đồ đó cộng lại cũng khoảng 200 đồng. Lương thực tháng này của cháu bị họ trộm sạch rồi. Mấy ngày nay cháu chưa có hạt cơm vào bụng, suýt chút nữa là bay màu vì đó trong nhà. Cháu thấy thế này không ổn. Cháu là con cái của liệt sĩ, thế này chẳng phải làm mất mặt cha mẹ anh hùng sao? Nên cháu mới đến tận cửa đòi tiền. Họ không chịu đưa, cháu liền bảo sẽ đi tìm bí thư tố cáo. Nếu không được nữa thì lên đồn công an. Lúc này Lâm lão đầu và Lâm lão thái mới sợ hãi.
Nói là không có đủ 200 đồng trả lại. Chỉ đưa trước cho cháu 20 đồng. Còn 180 đồng không trả nổi, nên mới sửa nhà cho cháu để trừ nợ. Thưa bí thư, cháu làm vậy không sai chứ? Bọn họ định để cháu đăng xuất vì đói mà. Cháu cũng không khách sáo, nói thật với bác luôn. Da mặt Lâm lão đầu bị Lâm Thiến lột sạch rồi dẫm đạp. Gương mặt già nô đỏ bừng lên. Đừng hiểu lầm, không phải vì hổ thẹn đâu, mà là bị Lâm Thiến chọc cho tức điên. Ha ha, Lâm lão đầu, cả nhà ông đối xử với nhị phòng thế nào? Cả đại đội này ai mà chẳng biết. Ông tưởng người ta mù cả rồi sao? Lúc trước hai vợ chồng lão nhị bị các người hành hạ ra sao? Trong lòng các người tự hiểu rõ. Ai không biết. Con tưởng lão nhị là con nhặt được của nhà ông đấy. Sao? Giờ lại biết sót lão nhị rồi à? Sự quan tâm này của ông có phải hơi muộn màng không? Sự ra đi của vợ chồng lão nhị là nỗi đau vĩnh viễn trong lòng đại đội trưởng. Đã 4 năm rồi, chuyện đó như một cái gai cắm sâu vào tim. Lâm lão đầu nghe lời đại đội trưởng nói, trong lòng giật thót một cái, sắc mặt thay đổi liên tục. Hai lão già này sắc mặt đều biến đổi rồi. Không lẽ nào cái mâu típ cũ dích này lại để mình gặp phải sao? Phải, đại đội trưởng nói đúng lắm. Trước đây đều là do chúng tôi không tốt. Chẳng phải giờ đang muốn nâng cao giác ngộ, kịp thời sửa chữa sai lầm sao? Đứa trẻ này dù sao cũng là người nhà chúng ta. Bất kể thế nào, chúng ta cũng phải lo liệu đúng không? Đã là các người nợ tiền con bé thì không thể không trả. Hôm nay tôi sẽ đứng ra làm chủ. Chờ đến lúc tan làm, sẽ huy động hết lao động chính trong thôn tới để hỗ trợ dựng nhà. Nếu không chỉ dựa vào mấy người nhà các anh thì bao giờ mới dựng xong được nhà. Hơn nữa dựng nhà phải dùng gạch đất nện. Bây giờ mới đóng gạch thì không kịp đâu, có mà đợi đến mùa quýt. Trong thôn có nhiều nhà vẫn còn gạch chữ, cứ mua lại của những nhà đó đi. Chưa có tiền thì cứ ghi nợ, chi phí cho nhân công và gạch đó. Đến cuối năm sẽ trừ thẳng vào công phân của cả nhà các anh.